một trong những hẻm vực sâu nhất Đông Nam Á. Hà Giang là một vùng đất với rất nhiều những cảnh quan hùng vĩ, những nét văn hóa đặc sắc, những điều mới lạ chưa được khám phá hết. Những năm gần đây thì Hà Giang đã trở thành một điểm đến vô cùng là thu hút và đáng để trải nghiệm. Ai đó đã nói rằng Hà Giang không phải nơi để nghỉ dưỡng mà là nơi để các bạn trẻ thoát khỏi vùng an toàn của mình. Bạn vẫn luôn muốn có một chuyến đi Hà Giang với thật nhiều cảm xúc. Vậy một hành trình khám phá vùng cao Hà Giang trọn vẹn thì sẽ như thế nào? Hãy cùng mình dạo qua lịch trình khám phá Hà Giang trong 4 ngày này các bạn nhé. Để có thể khám phá được hết những điểm tham quan ở trên cao nguyên đá Đồng Văn thì các bạn sẽ phải lái xe khoảng 400 km, bao gồm cả đường đèo và thung lũng, vượt qua cả những dãy núi cao và những bản làng đơn sơ. Vậy nên là hành trình 4 ngày sẽ giúp cho các bạn có những trải nghiệm đáng nhớ nhất và được cảm nhận cuộc sống của bà con một cách chân thực nhất. Các bạn cũng có thể lựa chọn lịch trình ngắn hơn với 2 hoặc 3 ngày. Nhưng những trải nghiệm mang lại do lịch trình quá ngắn sẽ không thể giống như lịch trình 4 ngày được các bạn ạ. Hơn nữa các bạn cũng cần phải có sức khỏe chứ, để vượt qua 400 km đường đèo trong khoảng thời gian ngắn nữa mà. Ngày thứ nhất, sau khi xuống xe khách thì mình được đưa về homestay để nghỉ ngơi. Vì giờ mình xuống xe là 3 giờ sáng cơ. Mình đặt phòng tại Jasmine và thuê xe máy ở đây luôn. Các bạn có thể thuê hướng dẫn hoặc người chở mình đi nếu các bạn không thể lái xe. Hoặc nếu các bạn lựa chọn loại hình du lịch bằng xe ô tô thì cũng có thể liên hệ ở đây luôn nhé. Nhưng mà mình khuyên các bạn nên trải nghiệm vùng cao Hà Giang bằng xe máy. Điểm check-in đầu tiên mà chúng mình dừng chân đó chính là cột mốc số 0. Tiếp tục hành trình chúng mình sẽ đi tới dốc Bắc Sum. Nơi này thì cách thành phố Hà Giang khoảng 30 km. Đi sớm thì các bạn dễ gặp được mây lắm nhé. Đến đoạn này thì chắc chắn là các bạn sẽ thấy sướng lắm nhé mà xem. Sau dốc Bắc Sum thì các bạn sẽ đi qua Quyết Tiến rồi đến với cổng trời Quản Bạ và núi đôi Cô Tiên. Qua Quản Bạ xuôi xuống Tráng Kìm là tới cầu Cán Tỉ. Tới đây thì các bạn có hai sự lựa chọn này. Một là đi theo bờ sông, tức là đi theo quốc lộ 4C để đi lên thị trấn Yên Minh và sẽ đi qua rừng thông Yên Minh nhé. Hoặc là các bạn rẽ lên phải, lên núi, đi đường Cổng Thành để đi qua Yên Minh và sẽ đi qua cây Cô Đơn. Bọn mình thì sẽ chọn đi qua cây Cô Đơn, vừa giúp tiết kiệm hơn khoảng 20 km mà phong cảnh ở đây lại hùng vĩ hơn rất nhiều. Thực ra là cũng có mấy đứa cô đơn trong đoàn nên là cho chúng nó qua đây ngắm cây cô đơn tí để an ủi chúng nó rằng 20 năm cô đơn của chúng nó không thể bằng 200 năm cô đơn của Nghiến ở đây được. Sau khi đến Yên Minh thì đi tiếp khoảng 5 km nữa là sẽ tới dốc Thẩm Mã này anh em. Ở đây thì có rất nhiều các bé mang những cái gùi hoa sặc sỡ. Có thể nói là những bông hoa đẹp nhất vùng cao nguyên đá thì đều tụ họp tại đây hết luôn. Tiếp theo hành trình thì các bạn sẽ tới với dốc Chín Khoanh. Mình cũng không hiểu tại sao lại gọi là dốc Chín Khoanh nữa, bởi vì thực tế nó có nhiều hơn Chín Khoanh mà. Đi qua được cái dốc Chín Khoanh này các bạn sẽ tới được nhà của Pao. Đây là một trong những ngôi nhà mang rất nhiều những nét văn hóa của người Mông còn được lưu giữ lại. Sau khi tham quan nhà của Pao thì các bạn sẽ tới nhà Vương để thăm vua mèo nha. Không giống như nhà của Pao thì dinh vua mèo lớn và bề thế hơn nhiều. Vâng, thưa đoàn mình, tòa dinh thự này được xây dựng trong 5 năm với tổng số phòng ở đây là 64 phòng. Nhưng chơi gì thì chơi, 4 giờ chiều là thời điểm để các bạn phải lên Lũng Cú rồi. Nếu trước 4 giờ thì ok, chứ nếu sau 4 giờ thì các bạn sẽ phải lái xe ở trên đường đèo lúc trời tối đấy. Đối với hành trình này của mình thì mình chọn ở lại Lũng Cú. Nơi mình ở đó chính là làng Lô Lô Trải với gần như 100% dân cư ở đây là người Lô Lô, với những nét văn hóa và tín ngưỡng tương đối khác biệt so với người Mông. Các bạn nên tới và trải nghiệm những nét đặc sắc của người đồng bào Lô Lô ở đây nha. Ngày thứ hai chính là cực đỉnh của Hà Giang với những hùng quan nổi tiếng nhất và là ngày mà chúng ta có nhiều bức ảnh đẹp nhất các bạn.
Sau cột cờ Lũng Cú thì chúng ta di chuyển về thị trấn Đồng Văn tham quan phố cổ một vòng. Nếu tiện thì anh em ghé qua làm vài ly cà phê phố cổ, nhìn ngắm những kiến trúc cổ của người Mông. Nếu các bạn đi vào cuối tuần thì có thể được ghé qua chợ Đồng Văn sẽ diễn ra vào buổi sáng chủ nhật hàng tuần. Qua Đồng Văn là các bạn sẽ bắt đầu được thưởng thức một tuyệt tác của thiên nhiên nằm trên con đường nối liền giữa Đồng Văn và Mèo Vạc mang tên Mã Pì Lèng, và thậm chí còn cao hơn cả đèo Mã Pì Lèng, đó chính là đèo Gió và vách đá Tử Thần. Ở nơi đây thì các bạn sẽ cảm nhận rõ nét nhất sự hiểm trở của núi rừng Hà Giang luôn. Tại đây thì bạn có thể nhìn thấy cả con đường Hạnh Phúc nhỏ nhỏ ở phía xa dưới chân kìa, và con sông Nho Quế xanh thẳm nữa. Sau khi ngắm cảnh trên cao Mã Pì Lèng và đèo Gió thì chúng mình vượt đèo Mã Pì Lèng để xuống đến Mèo Vạc, rồi theo đường dẫn xuống thủy điện Nho Quế để bắt đầu một cuộc khám phá mới, đó chính là khám phá dòng sông Nho Quế và hẻm vực Tu Sản, một trong những hẻm vực sâu nhất Đông Nam Á. Sau khi đã chụp cho mình được những bức ảnh đáng tự hào thì chúng mình trở về homestay khi trời còn chưa tối. Mình thì về sớm bởi vì mình biết rằng homestay hôm nay chúng mình ở sẽ rất là đẹp. Những ngôi nhà được xây bằng kiến trúc của người Mông này, với trình tường, rào đá, mái âm dương, rất là chill các bạn ạ. Trải qua 2 ngày đầy thử thách và những khám phá thú vị về Hà Giang, ngày thứ 3 chính là sự khác biệt so với phần còn lại của cao nguyên đá. Sau khi ăn sáng thì chúng mình đi qua thị trấn Mèo Vạc khoảng 27 km thì tới điểm check-in tiếp theo, đặc sắc không kém điểm trước là Lao luôn các bạn, đó chính là Cua Mờ. Đương nhiên là với 27 km để tới Cua Mờ thì không hề chán nha các bạn. Có rất nhiều điểm check-in đúng nghĩa là miền của đá ở dọc đường như thế này luôn. Chỉ là có quá nhiều điểm còn chưa được đặt tên nên là A Táo không thể kể hết lên đây cho các bạn được. Nhưng 27 km để tới Cua Mờ chính là 27 km mang nhiều điều đặc sắc nhất của cao nguyên đá. Sau khi đi qua Cua Mờ để tới Mậu Duệ thì các bạn tiếp tục tới dốc Sa Lì. Từ trên đỉnh đèo thì các bạn có thể thấy trùng điệp là núi của đất Yên Minh, cực đẹp luôn các bạn. Tiếp theo các bạn sẽ đi tới Lũng Hồ trước khi đi đến với Du Già. Bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ thấy núi đất nhiều hơn là núi đá. Địa chất đã dần có những sự thay đổi. Thứ ba là một ngày khá tự do và ngẫu hứng với chỉ có 3 điểm đến có thể gọi tên. Nhưng sẽ có nhiều điểm không thể đọc tên ở hai bên đường các bạn ạ. Đẹp vô cùng luôn. Đây là lúc mà những bức ảnh lạ bắt đầu xuất hiện này. Không có ai có những bức ảnh giống ai luôn, bởi vì các điểm check-in không trùng lặp mà dựa vào chính cái con mắt nghệ thuật của các bạn. Tới Du Già thì như các bạn thấy đấy, khung cảnh bình yên đến kỳ lạ. Nào là suối chảy róc rách, nào là núi cao bốn bề xung quanh. Tất cả là một bức tranh tuyệt vời. Cuối cùng trong hành trình sẽ luôn có những cảm xúc bồi hồi mỗi khi nhắc tới hai chữ trở về. Sẽ có rất nhiều điều các bạn muốn làm và trải qua trước khi trở về, đúng không nào? Hãy dậy sớm và đón bình minh. Đó chính là một trải nghiệm khó quên ở Du Già. Mình thích dậy sớm để đắm chìm trong khung cảnh này, đắm chìm trong những hương thơm và không khí ở nơi đây. Mình gọi nơi đây là tiên cảnh bởi khung cảnh ở đây thực sự rất là bình dị và đẹp, một cách rất là lạ so với những hùng vĩ và hiểm trở mà mình đã trải qua và khám phá 3 ngày trước. Du Già thì còn quá là nhiều điều chưa được khám phá và bình dị vô cùng luôn các bạn. Quãng đường từ Du Già về Hà Giang chỉ mất khoảng 3 tiếng lái xe thôi, nên là mình rất là thảnh thơi. Qua Lũng Hồ thì chúng mình quay lại đường thượng để về Thái An trước khi về tới Hà Giang. Thung lũng dọc đường đều rất đẹp vào mùa hè vì có rất nhiều ngô xanh mát hai bên, và cũng rất đẹp cả vào mùa đông vì bạt ngàn tam giác mạch đỏ hồng cả hai bên. Đi theo đúng lịch trình thì các bạn sẽ về homestay khoảng 5 giờ chiều. Và nhớ rằng có rất nhiều món ngon ở Hà Giang đang chờ các bạn như thịt xiên nướng hay lẩu đuôi bò. Nhớ làm ấm cái bụng của mình trước khi lên xe khách và mang theo thật nhiều những ký ức đẹp về Hà Giang các bạn nhé. Hà Giang sẽ vẫn luôn ở đó, vẫn luôn mộc mạc và chân thành chờ đón các bạn ngày trở lại. Hà Giang lớn lắm, bao nhiêu âu lo muộn phiền của các bạn, Hà Giang sẽ đón nhận hết. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem hết video của mình. Hãy để lại comment và chia sẻ video này cho bạn bè của mình cùng biết nhé. Và nhớ là ấn vào nút đăng ký kênh. Hãy ấn vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất từ mình. Cảm ơn tất cả các bạn.